Theo các bạn thì ở Mỹ chúng ta nên mua nhà hay là thuê nhà? Xin chào mọi người, Trang là chuyên viên nhà đất ở khu vực Austin, Texas. Trong video của ngày hôm nay thì Trang muốn nói về một chủ đề khá là thú vị. Đó là ở Mỹ thì chúng ta nên mua nhà hay là thuê nhà? Cả hai sự lựa chọn này đều có những điểm cộng và điểm trừ riêng, tùy thuộc vào điều kiện tài chính và hoàn cảnh của mỗi một người. Ví dụ như là mọi người có dự định sống trong cái căn nhà đấy ngắn hạn hay là dài hạn, hoặc là tùy thuộc vào cái thị trường bất động sản ở cái khu vực đấy nó như thế nào, giá thuê nhà cao hay là thấp, so sánh với là nếu mà mình mua nhà và mình trả tiền hàng tháng thì nó như thế nào. Trong video này thì Trang sẽ chỉ ra một vài điểm cộng và điểm trừ của việc đi thuê nhà và mua nhà ở Mỹ. Hy vọng sẽ có thể giúp được mọi người đưa ra quyết định đúng đắn, phù hợp với cái điều kiện và hoàn cảnh của riêng mình. Bây giờ chúng ta sẽ nói về việc đi thuê nhà, và mình muốn nói về những cái điểm trừ của việc đi thuê nhà trước. Cái điểm trừ đầu tiên là những luật lệ. Ở Mỹ thì khi mà đi thuê nhà thì bạn sẽ phải ký một hợp đồng với người chủ nhà. Trong cái hợp đồng đấy thì họ sẽ chỉ ra những cái điều khoản và luật lệ mà bạn phải tuân theo khi mà bạn thuê cái căn nhà đấy. Nếu mà bạn có điểm gì không hài lòng về căn nhà và bạn muốn sửa sang lại hoặc là sơn lại màu khác chẳng hạn, thì tất cả những cái điều đấy bạn đều phải thông qua người chủ nhà. Một ví dụ nữa đó là ở Mỹ thì có rất là nhiều chủ nhà không có cho phép chó mèo. Đối với nhiều bạn thì cái điều này cũng không phải là điểm trừ to tát lắm, nhưng mà đối với mình thì mình là người yêu động vật và mình có 2 con chó và 1 con mèo. Thế nên là điều này rất là quan trọng đối với mình khi mà quyết định mua nhà hay là thuê nhà. Cái điểm trừ thứ hai đó là bạn không phải là chủ căn nhà này và mỗi tháng bạn phải đóng tiền thuê nhà cho chủ nhà. Ví dụ như là mình đi thuê nhà trong vòng 2-3 năm gì đấy và mỗi tháng mình phải đóng 1.000 đô tiền thuê nhà, thì sau 2 đến 3 năm thì cái tổng số tiền thuê nhà mà mình đã phải trả là khoảng 20 mấy 30.000 đô. Khi mà chúng ta cộng lại như thế thì có thể là bạn sẽ có cảm giác như là mấy năm qua bạn đã ném tiền qua cửa sổ. Theo mình thì đấy là 2 cái điểm trừ chính. Sau đây thì mình sẽ nói về những điểm cộng khi mà bạn đi thuê nhà. Cái điểm cộng đầu tiên đó là tính linh hoạt. Tức là sao? Tức là ví dụ mình thuê một căn nhà mà mình ký hợp đồng cho 6 tháng, thì sau 6 tháng đấy thì nếu mà mình không thích cái căn nhà đấy hoặc là cái thành phố đấy, khu vực đấy, thì mình có thể chuyển đi sang căn nhà khác một cách rất là dễ dàng. Mình chỉ việc thông báo trước với cả chủ nhà là mình sẽ không tiếp tục thuê nhà nữa, vậy thôi. Không giống như là nếu mà bạn mua nhà, ví dụ 6 tháng sau mà bạn không có thích cái căn nhà đấy, không thích cái khu đấy, thì nếu mà bạn muốn bán thì cũng được thôi, nhưng mà mỗi lần bán nhà thì bạn sẽ phải trả tiền giao dịch, trả tiền giấy tờ, và cái tiền đấy thì không rẻ một chút nào. Cái điểm cộng thứ hai ở đây đó là mỗi một tháng bạn sẽ biết được là mình phải trả bao nhiêu tiền thuê nhà. Bạn không có cần phải lo lắng đến những cái việc sửa chữa, những cái đồ hỏng hóc trong căn nhà, ví dụ như là máy rửa bát bị hỏng hoặc là mái nhà bị dột chẳng hạn, thì những cái đấy là chủ nhà sẽ phải sửa cho bạn. Nếu mà bạn biết được mỗi tháng bạn phải đóng bao nhiêu tiền thuê nhà thì nó sẽ giúp ích được cho cái việc lên kế hoạch cho chi tiêu hàng tháng. Cái điểm cộng thứ ba đó là khả năng đầu tư. Ví dụ như là bạn đã tiết kiệm được một số tiền khá là lớn, nhưng mà bạn không muốn dùng cái số tiền đấy để mua nhà, mà bây giờ bạn đi thuê nhà, xong rồi bạn dùng cái số tiền đấy để đầu tư, ví dụ như là vào thị trường cổ phiếu hoặc là đầu tư vào nhà hàng, tiệm nail chẳng hạn, thì cái số tiền đầu tư đấy có thể mang lại cho bạn tiền lời thay vì bạn dùng cái số tiền đấy để mua nhà. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nói về việc mua nhà. Cái điểm trừ đầu tiên mà mình muốn nhắc tới khi đi mua nhà đó là bạn sẽ phải để ra hoặc tiết kiệm ra một khoản tiền lớn để chuẩn bị đi mua nhà. Ở Texas thì nếu mà bạn không phải là cựu chiến binh thì bạn sẽ phải để ra từ 3,5% tới 20% tiền down payment, tức là tiền trả trước để mua được căn nhà đấy. Cùng với số tiền down payment thì bạn sẽ phải để ra cái tiền closing cost, tức là cái tiền mà mình phải trả khi mà bàn giao nhà. Rồi sau đấy mình sẽ phải trả tiền thuế nhà với cả tiền bảo hiểm nhà, khá là nhiều tiền. Cái điểm trừ thứ hai đó là việc sửa chữa và bảo dưỡng cho căn nhà. Không giống như là đi thuê nhà, nếu mà bạn đã mua căn nhà này, bạn là chủ căn nhà này thì bạn sẽ phải chịu trách nhiệm cho tất cả mọi thứ ở trong căn nhà này. Ví dụ như là bình nóng lạnh bị hỏng, hoặc là cái máy lạnh bị rò nước, hoặc là cái mái nhà bị dột chẳng hạn, hay bất kể những cái thứ gì bị hỏng trong nhà thì bạn đều phải chịu trách nhiệm, và hoặc là bạn tự sửa, hoặc là nếu mà bạn không biết sửa thì bạn có thể thuê người đến sửa. Đối với những bạn nào ở Austin thì mình có biết một công ty xây dựng rất là tốt và rất là có tâm, thì nếu mà
bạn có dự định sửa sang lại căn nhà, là thêm phòng hay là thay mái nhà hay bất cứ một cái vấn đề gì, thì bạn có thể nhắn tin cho mình hoặc gọi điện cho mình, thì mình rất là sẵn lòng chia sẻ với bạn thông tin của công ty đấy. Rồi bây giờ mình sẽ nói về những điểm cộng khi mà đi mua nhà. Cái điểm cộng đầu tiên thì theo mình cảm thấy mua được một căn nhà và làm chủ một căn nhà ở Mỹ là một điều gì đấy rất là đáng tự hào. Đặc biệt là người Việt Nam mình, khi mà mọi người có đủ điều kiện rồi thì thường người Việt mình sẽ thích mua nhà hơn là đi thuê nhà. Cảm thấy rất là vui và rất là hạnh phúc. Cái điểm cộng thứ hai đó chính là sự tự do. Bây giờ bạn đã là chủ căn nhà, thế nên là nếu mà bạn muốn sửa sang lại căn nhà hoặc là muốn thêm phòng hay là sơn màu hồng, màu tím gì đấy thì bạn đều có quyền làm mà bạn không phải lo lắng xem là chủ nhà có đồng ý hay là không. Bạn có thể nuôi 10 tới 20 con chó đều được luôn. Nói tóm lại là bạn có thể làm tất cả mọi thứ đối với căn nhà của bạn. Điểm cộng thứ ba, nếu mà trước đây bạn mua nhà trả góp, tùy thuộc vào cái gói bạn mua nhà đó là 15 năm, 25, 30 năm, thì sau cái khoảng thời gian này bạn sẽ là chủ nhà 100% và sau đấy thì bạn sẽ không phải trả tiền nhà hàng tháng nữa. Nhưng mà bạn sẽ vẫn phải trả tiền thuế nhà với cả tiền bảo hiểm. Điểm cộng thứ tư đó là những lợi ích về thuế. Mỗi một tiểu bang thì sẽ có những luật về thuế khác nhau. Ví dụ ở Texas thì sẽ có những chính sách giảm thuế cho người mua nhà lần đầu, hoặc là mỗi một năm tới mùa thuế thì mọi người có thể trừ ra cái tiền mà mình trả lãi cho công ty mortgage. Mình không có phải đóng thuế cho cái khoản đấy. Nói tóm lại thì nếu mà mọi người chỉ dự định sống ở một nơi nào đấy trong vòng một vài năm để suy nghĩ và để tiết kiệm tiền thì thuê nhà sẽ là một cái lựa chọn tốt hơn trong hai lựa chọn. Còn nếu mà bạn muốn mua nhà cho cả gia đình mình và dự định ở đó lâu dài, ví dụ như là trên 10 năm chẳng hạn, thì theo mình mua nhà sẽ là một sự lựa chọn tốt hơn. Nếu mà mọi người thấy video này bổ ích thì mọi người hãy giúp mình like, share và subscribe cái kênh YouTube này của mình. Mình sẽ cố gắng đăng ít nhất một video mỗi tuần về chủ đề tất cả những cái gì liên quan tới bất động sản ở Mỹ. Mong được mọi người ủng hộ kênh của mình và hẹn gặp lại các bạn vào video lần sau.